Việt Nguyễn mến chào anh chị em và các bạn. Mới nhìn á, thì tưởng trồng thủy canh nhưng mà không phải, cũng không phải trồng ở trong đất luôn. Mà cách mới này nè, nó cực kỳ là tốt. Trồng rau theo cách mới này, anh chị mình ở thị thành áp dụng rất là hiệu quả nha. Cũng không cần phải tốn quá nhiều đất nữa. Cái chậu cây này Việt Nguyễn mới phát hiện ra. Ở đây á, là phân dung, phân trùng á, nó đội lên vậy nè. Bây giờ mình lấy ra để mình trồng cây cực kỳ là tốt luôn. Thay vì phải sử dụng cái phân trùng quế đó. Nếu như ở nhà mình có mấy cái chậu mà anh chị mình thấy đất này nè, cứ lấy ra trồng thôi, khỏi cần phải cho phân trùng quế vô. Hôm nay thì Việt Nguyễn sẽ trồng một ít cái rau húng lủi. Rau húng lủi nó cũng rất là dễ lên, mình cắt từng khúc ra vậy nè. Chiều dài của nó khoảng chừng 4 đến 5 cm. Lẫn cả cái đọt non á, mình trồng nó cũng lên luôn. Cái nhánh nào mà lá nhiều quá đó thì anh chị mình tỉa bớt đi. Chỉ chừa lại khoảng chừng 1 đến 2 lá thôi. Sau khi rau húng lủi mình cắt khúc rồi đó, bây giờ sẽ cho nước vô ngâm. Ngâm để trong quá trình trồng, cái nhánh rau húng lủi nó sẽ không bị mất nước. Đất mình cho nó vô một cái tô nhựa rồi bây giờ lấy nước chế vô, chế cho nó đẫm hết cái phần đất này. Cái nước ngâm rau húng lủi á, nếu như anh cho mình có thuốc kích rễ á, thì mình sẽ cho vô 1 đến 2 giọt. Giờ Việt Nguyễn sẽ lấy mấy cái nhánh rau húng lủi nè, cắm vào trong một cái này là cái tô á, tô nhựa nhỏ xíu à. Mấy cái tô mà người ta bán phở á, cũng không cần quá nhiều đất đâu. Cứ cắm dày một chút. Sau khi rau mình trồng xong rồi á, thì bây giờ anh chị mình sẽ lấy một cái bịch ni lông nè, trùm nó lại. Ở bên trên cái bịch nhớ là phải đục một vài cái lỗ nha, để cho nó thông thoáng gió. Nếu không có đục lỗ á, là nó dễ bị hầm, rồi cái nó úng cái nhánh rau húng lủi. Tiếp theo bây giờ Việt Nguyễn sẽ sử dụng một cái miếng xốp, xốp to hay xốp nhỏ tùy mình. Giờ mình lấy cái thau này mình ụp nó lên, rồi lấy cây viết vẽ một vòng tròn, làm về cho nó đẹp. Nó vừa có rau sạch dùng, rồi anh chị mình có thể trang trí được luôn. Tiếp theo bây giờ Việt Nguyễn sẽ lấy cái khuôn, cái mình ấn nó xuống. Nếu như không có khuôn á, thì anh chị mình có thể sử dụng dao, rồi mình cắt nó. Còn đây Việt Nguyễn có cái khuôn nè, ấn xuống tí xíu à. Ấn xuống rồi mình lấy ra rất là dễ dàng. Không có cái khuôn thì mình có thể sử dụng dao, hoặc là cái mỏ hàng cũng được. Cái chậu rau húng lủi ở đây là Việt Nguyễn trồng được 10 ngày. Hôm nay nó quá chừng tốt luôn. Mình cho cái chậu này vô trong cái miếng xốp nè. Cái miệng của cái chậu á, nó cách cái miếng xốp khoảng chừng 1 phân thôi nha, 1 đến 2 phân. Do là mình trồng rau không có đất nhiều, cho nên chủ yếu là nước. Giờ Việt Nguyễn sẽ chế nước vô trong cái thau. Mình chế nước vô thau á, cái mực nước nó vừa chạm với cái đáy chậu. Còn không á, thì nó sẽ cách 1 phân, đừng cho nó ngập lên. Ngập lên nó dễ bị úng lắm. Tiếp theo là bây giờ Việt Nguyễn sẽ sử dụng cái phân cá dạng viên. Với cái lượng nước trong thau là khoảng chừng 2 lít, thì bây giờ Việt Nguyễn sẽ cho vô phân cá dạng viên á, khoảng chừng như là 1/3 cái muỗng ăn cơm. Tiếp đến bây giờ mình sẽ sử dụng thêm một cái miếng khăn giấy ướt, cắt ra giống như cái tim đèn vậy đó. Khăn giấy, hoặc là anh chị mình có thể sử dụng cái khăn lông cũng được. Khăn lông á, thì nó sẽ rút nước nhiều hơn là cái khăn ướt này. Giờ mình nhét nó vô. Ở trong cái tô nhựa này đó, anh chị mình nhớ đục lỗ nha, đục nhiều lỗ một chút. Cái khăn ướt này nó có nhiệm vụ là rút nước đưa lên trên, và từ đó anh chị mình cũng không cần phải tưới luôn. Chủ yếu là cái phân ở trong cái phần nước á, rồi nó cung cấp dinh dưỡng cho cây. Cho nó vô trong cái miếng xốp vậy nè.
Ở bên trên thì mình sẽ bón thêm một ít cái phân trùng quế hoặc là phân hữu cơ cũng được. Nói chung là có phân nào á thì anh cho mình bón cái phân đó thôi. Bón phân vô rồi nhớ là cũng phải tưới nước nữa nha, để cho phân á nó tan vào trong đất cho nhanh, rồi cây nó cũng hấp thụ dinh dưỡng nhanh hơn nữa. Bằng cách này là mình nhanh thu hoạch lắm. Mấy cái chậu rau húng lủi đến hôm nay á, nó chưa được 25 ngày. Chưa được 25 ngày mà anh chị mình thấy nè, rất là xum xuê luôn. Còn bên ngoài này là cái chậu rau húng cây. Nhìn cái bộ rễ hết hồn chưa? Không phải là trồng thủy canh đâu. Mình chỉ trồng ở trong nước thôi mà bộ rễ quá chừng luôn. Ở bên này cũng vậy nữa. Nói chung là tất cả bộ rễ nó đều phát triển rất là tốt. Nhìn thấy mê không? Trồng rau theo cách này thì khi anh chị mình dùng á, nó rất là an toàn cho sức khỏe. Cái phần nước bên dưới cái thau lâu ngày nó dơ á, mình sẽ chắc nó ra. Lấy cái nước trong mình để riêng qua một bên. Cái phần nước bên dưới cái thau nó có đất cát rồi đó, anh cho mình chế trực tiếp vô trong cái chậu rau luôn. Sau khi cái nước mình lọc sạch sẽ rồi thì bây giờ mình lại chế ngược vô lại cái thau. Cái chậu này cũng vậy luôn, nó dơ quá thì mình lại lấy cái chậu khác mình thay vô. Rồi anh cho mình lấy cái nước cũ này nè, mình chế trực tiếp lên. Cứ 5-7 hôm á, mình lấy cái nước cũ mình chế nó lên một lần. Lúc này rau húng lủi nó đang phát triển, bây giờ Việt Nguyễn sẽ pha nước để mình cho vô, cung cấp dinh dưỡng cho nó đủ hơn. Với cái số lượng nước là 5 lít, bây giờ mình sẽ sử dụng khoảng chừng như là 1 muỗng canh. Cái muỗng ăn cơm á, anh chị mình múc vung lên luôn, mình cho vô. Phân cá dạng viên hoặc là phân hữu cơ cũng được nha. Nhưng mà cái phân cá dạng viên ở đây á là Việt Nguyễn đã ngâm trước đó rồi. Mình ngâm ra vậy nè, mình pha vô nước cho nó tan nhanh. Khi mà ngâm rồi á thì anh chị mình cho vô khoảng chừng nửa muỗng canh thôi. Tiếp theo bây giờ Việt Nguyễn sẽ sử dụng thêm phân bón NPK 20-20-15. Cái bịch phân bón này là 1 kg, mình mua chỉ có 35.000 thôi. Giờ mình sẽ cho vô khoảng chừng như là 1 muỗng cà phê hoặc là 1/3 muỗng canh cũng được. Khuấy lên cho tan ra. Bây giờ khuấy lên để cho cái phân cá nó tan vào hết trong nước. Nếu mình có thời gian á thì anh cho mình pha trước đó vài ba ngày đi, để cái phân NPK nó tan hết vào trong nước. Rồi khi sau mình tưới vô á, nó hấp thụ dinh dưỡng nhanh hơn. Bây giờ mình sẽ lấy cái phần nước này tưới trực tiếp lên luôn. Tưới trực tiếp hoặc là anh chị mình có thể chăm cái phần nước vô bình luôn. Mình cứ an tâm là cái phân cá dạng viên này người ta đã xử lý rồi, cho nên nó không có bị hôi. Có một điều lưu ý là khi anh chị mình chăm nước vô, cái mực nước nó sẽ không có ngập với cái đáy chậu. Nếu mà cái đáy chậu nó có chìm xuống nước á, thì khoảng chừng 1 phân thôi. Với cái cách trồng rau này thì cũng gần như là trồng thủy canh, nhưng mà trồng thủy canh thì anh cho mình phải sử dụng cái dung dịch thủy canh, còn cách này là không cần phải sử dụng dung dịch thủy canh, rất là hiệu quả luôn. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ đến đây cũng tạm kết thúc. Xin chào.